nay chúng ta sẽ cùng đi bản kinh Phổ Môn vào khi kinh 15 được. Phổ Môn này là bản kinh mà do bản từ Tiến soạn. Đốt nén tâm hương trương Phật đài, ngũ phần dâng tròn đức Như Lai, cầu xin nhân loài lên bờ giác hạnh phúc bình an khắp muôn loài. Đệ tử chúng con một già chỉ thần, đối trước Phật đài thì trì kinh Phổ Môn, nguyện tiêu tai chướng nguyện giáng kiết tường, ngưỡng nguyện Đức Bồ Tát Quan Thế Âm Gia Hộ, cho kẻ mù được thấy, kẻ điếc được nghe, người đau khổ được an vui. Là nguyện chúng sinh não phiền dứt trật, cha lìa khổ ất nghiệp, chướng tiêu trừ bốn mùa, khỏe mạnh thân tâm an lạc, niềm tin vững chắc, phước thọ tăng long. Mọi việc thanh thông gia đình hưng thành, quyến thuộc hương linh pháp giới chúng sinh cùng lên bờ giác. Nam mô A Hương cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Phật là đấng giác ngộ mình độ người toàn khỏi tử sinh bao đời, ta cõi trời người xưa nay. Chỉ tâm đảnh lễ tất cả Đức Phật ba đời, thường trú trong mười phương. Chỉ pháp là phương thuốc diệu thay, chữa lành bệnh khổ bao loài chúng sinh. Như vầng trăng sáng lung linh, soi đường ra khỏi u minh mê mờ. Chỉ tâm đảnh lễ tất cả tôn pháp ba đời, thường trú trong mười phương. Tăng là những bậc chân tu biết đời huyễn mộng giả tư, ra đi thẩm nhuần trí tuệ tư bi, đủ đời thoát khỏi tham si khổ sầu. Chỉ tâm đảnh lễ tất cả hiền thánh tăng ba đời, thường trú trong mười phương. Lạy đấng thầy ba cõi quy mạng Phật mười phương, nay con phát nguyện lớn thọ trì kinh Phổ Môn, trên đền bốn ơn nặng, dưới cứu khổ ba đường. Nguyện cho người thấy nghe đều pháp tâm Bồ Đề, sống an vui giải thoát. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Pháp Phật cao siêu giả hằng, lý rộng sâu trăm ngàn muôn kiếp có tìm cầu. Nay con gặp được xin trì tùng, nguyện hiểu chân kinh nghĩa nhiệm màu. Nam mô Khai Pháp Tạng Bồ Tát, Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát Ma Tát. Kinh Phổ Môn tôi nghe như vậy, bây giờ trong hội hoa sen chánh pháp, có vị Bồ Tát hiểu vô tận, ý cung kính chín đi chắp tay thưa Phật. Bạch Đức Thế Tôn ngài Quan Thế Âm, do nhân duyên gì được danh hiệu ấy, Đức Phật liền dạy này các Bồ Tát, nếu có muốn đức các loài chúng sinh chịu nhiều khổ nạn, khi nghe được nghe tên Bồ Tát Quan Âm, một lòng dưng dân ta trì miên man, đều được giải thoát. Có người bất hạnh lâm cảnh hoàn nạn, xưng niệm Quan Âm nhớ sức ngoại thần, lừa chẳng chạy đầm.
Lại nếu có người bị nương cuốn trôi dưng niệm Quan Âm nhờ sức ngoại thân liền đến chỗ cán. Nếu kẻ đi thuyền vì tìm châu báu vàng bạc mà nào hộ Phật trân châu xa cử lưu lý san hô mọc quỷ lân đân biển lớn. Bao tam dập dồn rồi bị trôi dạt vào nước La Sát thì nên thành tâm trì niệm Quan Âm nhờ sức ngoại thân bình an vô sự. Lại nếu có kẻ răm bị hãm hại bằng trường dao gậy thì nên thành tâm trì niệm Quan Âm. Lúc đó dao gậy liền gậy từng khúc và được giải thoát. Nếu bị La Sát thằng quỷ già choa hàm hại thân ta nên niệm Quan Âm quỳ giữ không dám dùng mắt dọa người uống là hãm hại. Nếu như có người do nghiệp hay tội bị cẩn lao lung chiêng dinh không cùng trời buộc nơi thân nhớ niệm Quan Âm đoan cẩn tù đầy dứt hắn hòa tái. Nếu đoàn thương gia trên đường hiểm trở mang nhiều của báu bị cướp tấn công thì đừng hốt hoảng. Chỉ cần người biết khuyên can đồng nghiệp hết lòng trí niệm dân hiểu Quan Âm. Vì ban vô ý cho nguồn hoan hỷ thương buồn nghe dòng trì niệm hết lòng Nam Mô Bồ Tát Đức Quan Thế Âm nhờ sức ngoại thân thoát khỏi tai nạn. Này vô thân ý Bồ Tát Quan Âm có sức ngoại thân rộng sâu như biển công đức hiển công để nghĩ bàn lợi lạc quân sân. Vì thế các ông thường phải một lòng trì dân Bồ Tát. Nếu có chung dân bàn tận tham lam ngu si hơn dần tượng cung kinh niệm Bồ Tát Quan Âm thì tham sân rê thầy đều tan biến. Nếu có gia quyến cầu xin con trai thì nên lễ lạy gần trì dân Bồ Tát Quan Âm liền sân nam tư phương đức đầy đủ trí tuệ hơn người. Nếu cầu con gái chi thần lễ bái Bồ Tát Quan Âm thì ra ngà dân đăng ngà thuộc về nữ công hình đầy đủ xin đẹp đoan trang. Mọi người thương mến sức thần Quan Âm nhiệm màu như thế. Cùng kinh đảnh lễ tan tan trì dân cộng đức tăng nhân được nhiều phúc lời. Ta khuyên mọi người trì dân Bồ Tát ngài vô tận ý liền hỏi Phật. Bần đấng Thế Tôn trong cõi trần gian Bồ Tát Quan Âm vâng dùng thế nào phương tiện quyền chào hoàng pháp lời xin giúp cho hữu tình thầy đều tỏ ngộ. Này vô thân đi nếu có chúng sanh đang dùng phần thân để đường tổ thoát chứng nên qua giang thì Quan Thế Âm thì hiện phần thân vì họ thuyết pháp. Tương tự như vậy tùy theo căn thân của các chúng sanh Bồ Tát Quan Âm bưng hiện nhiều thân như thân thân văn thân bên chi vật hoàng trời để tên hoàng thân phạm vương thân tự tại thiên đại tự tại thiên thiên đại tướng quân. Hoàng tề ra môn tiểu vương trưởng gia cơ sĩ tư tế quan hoàng bà la môn tên nữ thiên nam hoặc làm tăng ni hoặc thân phụ nữ của hạng trưởng gia cư sĩ tế quan và bà la môn đông nam đồng nữ. Tâm chỉ anh thân rơi rồng gia cho hoàng can đàn bà hoặc tu la hoàng ca lầu la hoàng khẩn la ma ngầu la già chấp kim càng thân ca bấm ba ứng thân giai gạt giúp mấy người giải thoát thì Quan Thế Âm sẵn sàng. Hòa thân không tôn quan ngài này vô thân đi Bồ Tát Quan Âm mừng hiện nhiều thân tôi đồ chúng sân găm gang cõi lương không thể kể duyên. Vì thế các ông hãy nên một lòng tán thán cúng dường Bồ Tát Quan Âm. Này vô thân ni ban niệm vô ý trong chốn khổ nạn rỡ hại kinh hoàng chính là hình nguyện của Quan Thế Âm nên gọi ta bà thường gọi ngài là đấng thì vô ý ngài vô tận ý thưa đức Phật rằng. Bần
đấng Thế Tôn còn xin cúng dường Bồ Tát Quan Âm nói trong ngài đem chuỗi ngọc nhớ nghi tăng làm pháp thi gia trì ngàn vang cung quan Thế Âm Quan Âm Bồ Tát không chịu nhận chuỗi phần liền dạy rõ về vang cung dường nguyên quan Thế Âm mây vì bốn chúng tam bộ trời rộng và vô thân ý nhân chuỗi và tí lời ít trời người Phật vừa dứt lời Bồ Tát Quan Âm Hoan Hỷ đàn nhận chia làm hai phần, một phần dân cùng đức Phật Thích Ca, còn lại phần kia cùng tháp đa bảo. Bây giờ trong ngồi ngài do tấn trung tiên tỉ mỉ những điều vừa nghe bằng lời thơ kể, Đức Thế Tôn thương tốn còn trên thương hỏi người vì sao có Bồ Tát hiểu là Quan Thế Âm. Phần chi dạy ân cần nơi này do tấn vì hành nguyện Quan Âm miền đất găm găm cõi lời thề sâu như biển nhiều kia chẳng nghĩ bàn theo hằng nghìn đức vật phát nguyện lớn tân tình đại thấy hình nghe dân tâm cơi nguồn tình từng toán đau khổ sinh từ nay ta chỉ nói được. Hoàng bị người đóng tâm cho vào hầm lửa lớn niệm thần lừng Quan Âm hầm lửa biển đổ sen vắng trôi dàn biển lớn gặp nạn quỷ cá rong niệm thần lừng Quan Âm rong như không chìm đằng hoặc tự đến tu di. Bị người do rấn xuống niệm thần lừng Quan Âm như mặt trời trên gương hoàng, bị người vừa rượt rơi xuống núi kim cương niệm thần lừng Quan Âm chẳng tốn đến bài long hoặc bị dạng mấy hàm cấm đau trường sát hại. Niệm thần lừng Quan Âm liên quan gọi nạn tai hoàng, bị nạn vua quan hành hình đền rắm trên niệm thần lừng Quan Âm kiếm đau gái từng hướng hoàng ngũ ngùng tụ tội vướng tay chân bị chiến dịch thần lừng Quan Âm tự do khỏi khổ ách. Hoàng bị gai ăn thân rơ em vòng thường đồng niệm thần lừng Quan Âm nhân nâng nhớ gai hàng hoàng găm la rắn bao ngông rong thân và quỷ tội niệm thần lừng Quan Âm không loài nào giam hại bị tù giữ vậy quân thân vốn đang sợ hại niệm thần lừng Quan Âm cùng tuổi chúng cùng tuổi bỏ chạy. Bỏ gạo răn nổ măng ngôi đồng vốn đeo đô niệm thần lừng Quan Âm ngay dân đều lùi vâng rấm rện sẽ mấy tháng mưa đã găm người tôn găm trộn niệm thần lừng Quan Âm tất cả đều tiêu tán bị tranh chấp tiền tùng. Hai dân sợ hai hùng niệm thần lừng Quan Âm oan tù liền lùi tan chúng ra nó bị khổ ân đế thân bị nhiều vững bên rương tri diệu Quan Âm cứu thế gian thoát khổ. Đầy đủ rừng lẫn đông cao thu bao vang tiền rộng quang đồ với vang không khỏi nào chẳng hiện địa ngục quỷ rong rân cô rinh già bình chết nhờ thần lực Quan Âm cô đau đều chấm dứt. Quan chân quan thân tình quan tri tùy rộng lớn đi quan và từ quan thương cầu thượng gian vương thân tình đền không nhớ tri huệ và ta ngam điều phục nạn cho lửa soi sáng cam thế gian tiền bị như sầm đổ. Lòng từ từ mây lên mưa tuôn vang găng lửa dần tân lửa nào phiền tiếng nhiều tiếng Quan Âm tiếng vàng tiếng hải triều tiếng ơn để gian chia ai thường xuyên quan chiếu. Mỗi niệm chờ đàn nghe Quan Âm bằng tên thân ngài là nơi quy nghi trong chén sầu vô nạn ngài đủ cả công đông man thương nhìn chúng dân ngài chính là biện phước nên thần lễ chi thần. Bây giờ trong ngôi ca Bồ Tát tên là trì địa dâm tay thưa phần bần đấng Thế Tôn nếu có chúng rất ngài đường đạo nghĩa cũng như công đứng và cân yên thân của ngài Quan Âm thì phải biết rằng vương của người ngay chẳng phải là ít. Khi ngài vẫn nói bằng vô môn này 84.000 căn loài ứng dân nay đều bằng tâm vô thường nhân thần nhận dạng Nam Mô Bát Hoa Hội Thượng Vận Bồ Tát Nam Mô Bát Hoa Hội Thượng Vận Bồ Tát Nam Mô Bát Hoa Hội Thượng Vận nguyện ngày an lành đêm an lành đêm ngày 6 thời đều an lành tất cả các thời đều an lành xin nguyện từ bi thường gia hộ. Nguyện ngày an lành đêm an lành đêm ngày 6 thời đều an lành tất cả các thời đều an lành nguyện xin tam bảo thường gia hộ. Nguyện ngày an lành đêm an lành
ai rau thời đều ngàn lần thân cả các thời đều ngàn lần nguyện chính Bồ Tát tượng gia hộ nam mô tiêu tai giang kiết tượng Bồ Tát nam mô tiêu tai giang kiết tượng Bồ Tát nam mô tiêu tai giang kiết tượng Bồ Tát mang tát nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều toàn thân Phật đạo. Là Phật kính hơi kính này chúng ta tụng ngắn vậy thôi ha. Chúc quý vị ngày mới an lành.